Su Che Do Ye Ở La Hờ Đi San Miao San Pu To Xie. Nam Mô Tát Đát Tha Tô Già Đa Già A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jian wen de shou chi yan jie ru lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good no advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Địa Tạng Bồ Tát, Hội Thượng Tiên Hóa, quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, sư phụ Địa Tạng Bồ Tát, sư phụ sang人,各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。We back to slide 1418 of the Earth Store Sutra. Trở về tấm 1418 của Kinh Địa Tạng. Where were we? Oh, irresolute nature. Irresolute nature is probably a more accurate, more apt description would be to say self-indulgent nature. Cái ý chí và tánh tình bất định này nó thiệt ra nó muốn miêu tả một cách mà chính xác hơn thì gọi là chúng ta con người bốc đồng, thích tự nuông chiều. Cái đó là cái bản tính của cái ngã của chúng ta. It's a nature of our ego. And like the way of the world, we since everyone else is greedy for sex and wealth, therefore we also greedy for sex and wealth because that's how we keep score. So that's how we compete with others. Thứ nhất là cái người thế gian á, người ta chuộng cái tình dục với là cái tài về của cải tài sản. Thành ra ngã mình cũng vậy, cũng chạy theo, cũng đòi tình dục về tài sản. And when we don't get what we want, we don't get the sex and we don't get the wealth that we want, then we become angry, we resent it. Rồi khi mình không được cái tình dục, mình không được cái tài sản thì mình giận, mình hờn giận, lẫy, không thèm nữa. And we come up with different, more stupid way to get what we want. We go to great lengths. We will not stop at anything until we get what we want. Cái cuối cùng cái ngu si ở chỗ là khi mình không được cái mình muốn thì mình kiếm tất cả mọi cái cách, cái phương pháp, mọi cách, đủ cách hết để mà có cái mình muốn. Okay, cái bản tính mình là như vậy. That's the way we are. Questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? Okay, this is because we don't have enough here. Tại vì cái cõi ta bà này cái lòng tham mình nó vô đáy. Our greed is insatiable. We don't seem to have enough. Mình có vẻ mình thiếu thốn, không bao giờ đầy đủ hết. Okay. Whereas if you were to be able to go to Western this Pure Land, everything is as you wish. Ngược lại, nếu quý vị đi được vào cõi Tây Phương Cực Lạc á, thì mọi sự như ý.
Muốn gì được nấy. Whatever you wish comes true. There is a big difference between blessings. For ours being here versus being in Western Bliss Pure Land. Nói cách khác là cái sự hiện diện có cái quả Ta Bà này là tại mình chưa đủ phước. Ngược lại nếu quý vị thực sự có phước, quý vị đã qua được Tây Phương Cực Lạc rồi. Okay. Yes, question. I'm just wondering, often it seems like in our world people become motivated to practice because they suffer. So if everything is very peaceful and blissful, why do people practice? What motivates them to practice? Good question. Ông hỏi là cái cõi này thường người ta phát tâm tu hành là tại ta thấy cái khổ, ta phát tâm tu hành. Qua bên Tây Phương Cực Lạc sướng, người tu hành làm gì nữa? What do you think, Randy? What do you have to say? Why would you want to go Western Bliss Pure Land? You better off practicing here. No, yeah, you are, but then we get too much obstructions. I think over there you don't forget. You remember where you, because it takes a vow to get there, and with that vow, you know, like forget everything, like go and see kinhÄ. So I think when you go over there, you still remember why you got there. So it's like a perpetual. You haven't been there yet, have you? Well, you don't know what I'm talking about. Okay. Next. You see how blunt I am? ông nói quanh nó con, tôi nói ông chưa về tới đó phải không? Khi chưa tới này. Tới đó thành không biết tới đó, chưa bao giờ tới thành nói thành đoán không à. Anyone else? Ai có ý kiến khác không? Yes. No more revolving the wheel. So what? Sao sư bà? Giơ tay coi nói đi. Lúc này lúc nói. Để người ta thức tỉnh rồi. Nói hay người ta đừng có buồn ngủ. Bà này cũng chưa tới đó nơi. She hasn't been there yet either. Yes, next. Yes. Maybe we shouldn't tell the story, but anyway, John's friend, you know, the one that just passed away, and you said he went to the Western Land. Yeah. The daughter had a dream about her father last week. She dreamt that he was so happy to be there. What? He was like so happy to be there. Oh no. You know, and that's what she doesn't believe really. And then later on, the next time she had the dream, and then he was complaining a lot. He says, "This is a lot of work. You have to cultivate every day here. You have to memorize all this stuff." And he was like, "Oh, I don't know. Like, you gotta stay here. It's like really hard work cultivating." I said, "That's true because he doesn't know what cultivating is. That's really true. So that really, I'm trying to think about it." Quý vị nghe không? Nói chuyện tầm phào. This is a wild story, but I repeat it in Vietnamese. Cái ông mập ông nha sĩ mập á, ông thỉnh cái 49 ngày cho người bạn qua đời. Thì ông thỉnh á, thì ông thỉnh tới ông khèo tối nay 3.500. Tôi nói không có 4.900. You don't know half of the story. John came to me and said 3,500. I pay you 3,500. I said it's 4,900. I said, "Oh yeah, why is it so expensive?" Mà ông tính buộc miệng, tôi nói sao mắc dữ vậy? Tôi nói không, thỉnh mà sau khi mà chết đó, là 4.900, mà thỉnh khi đưa cái chết đó là 3.500. I said, before you die it's 3,500. After you die it's 4,900. I said, okay. ông thằng Thành gửi ông đó đi thì cái lão đó, cái lão Ca Lâm nè, cái lão này là lão không tin gì hết đó. So his friend is an idiot. Okay, if he were to come to me, I would have 10,000 ways to turn him away. Okay, cái bạn ông á, mà đích thân tới gặp tôi á, tôi có đủ cách để mà đuổi đi á. Quý vị tin vậy này. Còn xui tôi là cái lão mập này á, tới thỉnh tôi. He lucked out that his friend, John, came to me and said, "Please help my dear friend." Okay, because I looked into this guy and said, "This guy normally I wouldn't lift a finger to help this guy." Okay,
too arrogant. I would not waste my time. Okay, I'm waiting for those billionaire friend of who will walk through the front door one of these days and say, Master, I want to save those 20,000 people who died in Japan. That is a challenge to me. I'm saving myself for that. Okay, not for little stuff like you guys. I must have my fun. Let me tell you where I'm coming from. Okay, so anyway, so this guy John here came to me and said, Master, please help my friend, my dear friend. I said, okay, let me look into it. Look at this guy, and he turned me off. Anyway, cái ông mập này ông tới ông hỏi tôi ông tới năn nỉ tôi là cứu bạn thân của ông. Tôi nói ok, để tôi nhìn nó coi thử cái lão bạn thân ông mắc dịch, cái đồ mắc dịch giúp nó làm cái gì. Ông mà tới gặp tôi đuổi tôi không nhận đâu. Tôi kiếm đồ cách là tôi từ chối. Còn xui là cái ông mập này ông tới ông hỏi tôi phải giúp ông. Tôi nhìn ông thấy cái lão kia là dễ ghét quá, dễ ghét dễ sợ lắm. Giúp như mẹ nói cái gì biết á, tôi là bây giờ tôi già, tôi ngày tôi càng ngẳng. Tôi để dành sức để từ ngày nào đó có một cái ông nào tới mà đòi cứu 20.000 người nạn nhân bên Nhật á, thì tôi cứu. Chuyện vui của tôi. Còn cứu đồ lắc nhắc đồ cà lâm nó cứu không chỉ mất công. Anyway, thì cứu lãng đi rồi ấy, thì con gái ông mơ nói ông về, ông mừng hết lớn, nó quan cái sướng quá đấy, chứ xong là hay sướng quá đấy. Xong đêm ngày hôm sau trở lại hỏi nó than nó bên kia bây giờ tôi mệt quá. Bởi cái đồ mất dịch giúp nó làm cái gì, không biết ơn. Ông về nó tại sao mà tôi tới đây sướng thích dễ sợ, tại sao tôi hên như vậy, không có đâu. Cứ lo hưởng thụ đã, coi cái đòi hưởng thụ tiếp, rồi tu thì than nó tu mệt, đồ mất dịch. Tôi nói trước là cái thứ đó tôi không giúp, phí thời giờ của mình, phí sức của mình. Yes. Too late now. It's beyond my control. Yeah, it's beyond my control. It's a one-way ticket. Beyond that, you know. Once you get there, you can come back here anytime you want. It's your choice now. Lúc quý vị qua bên Tây Phương Cực Lạc rồi, quý vị trở lại đây lúc nào cũng được hết đó. Không ai bắt quý vị ở đó được hết. Except for one case. When you're in One Yin Palace, you have no choice, and then you get out of One Yin Palace. Then you can go anywhere you please. Okay, there's one exception. But anyway, I don't want to go into much details. But thank you for sharing the story. See, you guys are lucky you hear this story because. I wasn't going to say anything. You just brought it up because I told John to have her come and tell you the story of her dream. Yeah, I mean that's what they should be doing. I mean, the first test is when John said 3,500. Yeah, John is like that. He says he knows it's full well it's 4,900, but he squeezed me at 3,500. Say no, 4,900. Take it or leave it. I don't care. Okay. So he passed that test. Okay. And it's a test of sincerity. You want to help your friend. Whatever it is, whatever it takes to bring him there. Okay. You amortize whatever the fees are over 10 billion years. It's nothing. It's peanuts. All right. So anyway, what's the difference between cultivation here and cultivation there? Nói cái gì lại? Khác nhau tu hành ở đây với tu hành bên kia chỗ nào? Yes. That's right. That's the only thing you do. Here we have to go to work. Ở đây mình phải đi làm việc. Bên kia họ không có làm việc, họ chỉ tu, họ có làm một chuyện đó là tu thôi. Why did they cultivate in Western Bliss Pure Land? Do you know? Because everyone else does it. You have nothing else to do but cultivate. So it's part of life. It's a natural way of life. Bên kia không có chuyện gì làm. Đây quý vị phải đi làm việc để mà trả tiền nhà, để mà trả tiền xăng, để mà trả tiền ăn. Bên kia quý vị ăn, đồ ăn nó tới. Cần đồ mặc nó tới.
cần nhà, có sẵn nhà ở rồi, không cần làm gì hết á, còn làm một chuyện thôi, đi tu thôi. Ai cũng tu hết, không ai làm gì khác hết. Everyone cultivates. Here, everyone goes to work and then goes after sex and wealth. Ở đây á, là quý vị phải đi làm việc, xong rồi tìm tình dục, xong rồi tìm tiền. Nó khác, hai cái thế giới nó khác nhau. Here, Thomas is right. After you have to work so hard every day, 8 hours, 10 hours a day, 15 hours a day, you go home, you get so tired. Okay? And you begin to wonder when you get older. You're older and you're weaker. You wonder, is this all your life is meant to do? It's meant to be? That's it? You begin to understand, you see your suffering. You see how stupid life is. Then you want to cultivate because you want to make sense out of your life. Over there, life is meaningful. Okay? Khác nhau chừng ở đây mình phải làm việc, làm cực khổ, về nhà mệt mỏi cực khổ, già cả thân hình nó bình hoạn nữa. Mình có thắc mắc cuộc đời mình ý nghĩa là sao? Ý nghĩa cuộc đời mình là cái gì đây? Chỉ chừng nó thôi hả? Okay? Tại mình đeo đuổi cái việc đeo đuổi cái tiền bạc, cái đeo đuổi cái tình thương của vị cả đời rồi. Khi mà lúc mà lớn tuổi rồi á, nó không làm cái việc hạnh phúc đâu. Cái đó là cái bóng, cái đó là cái huyễn mà quý vị chạy theo hoài à. Như con chó nó đuổi cái đuôi nó vậy, nó không bao nhiêu nó bắt được hết. Cuộc đời này, cái xứ này như vậy, cái cõi ta bà này như vậy. Thành ra khi quý vị tới một lúc nào đó quý vị chán chường, quý vị mới thức tỉnh lại, mới nói là cuộc đời như vậy, cuộc đời mình nó không có ý nghĩa gì hết đó, không xứng đáng, mới chịu tu. Okay? So there's a difference. Yes, suffering will awaken you and will motivate you to cultivate. Okay, that's here. But over there, you cultivate because this is a way of life. Okay, because there's nothing else to do. Because that's what life is about. Okay, so life over there is meaningful. Life over here is meaningless. Nói cách khác, ở đó là quý vị tự nhiên mỗi ngày ai cũng tu, tại cái đó là có một cái ý nghĩa cuộc đời chừng đó thôi, chỉ tu thôi, không có chuyện gì khác để mà làm hết đó. Ok, thành cuộc đời nó có bên kia Tây phương cực lạc, cuộc đời nó có ý nghĩa. Còn cuộc đời chúng ta ở đây, cuộc đời nó vô nghĩa, mình đi làm là chuyện tầm bậy không à. Any other questions? Are you depressed enough? Who wants to live the home life now? Ai muốn xuất gia không? Rushan, you want to live the home life? No, you love your husband too much. Con yêu chồng đó. Yes. All right. Any other questions? Yeah. Thì nói mình có đủ phước là mình mới về được cực lạc. Thì cái phước đó là cái phước gì? Question is, I mentioned that you need to have a lot of blessings to make it the Western Bliss Pure Land. So how do you get those blessings? Right? Câu hỏi con người là có người biết bắt đầu cái có mục tiêu rồi. So someone is becoming a better listener. Okay? You listen because you want to find a way to take advantage of it. Tôi nghe kinh, nghe giảng pháp để tìm cái cách để mà lợi dụng cái pháp đó mà làm lợi cho mình chứ. Ngồi nghe không làm cái gì. This is not like music, like text music here. You listen to enjoy. No, you listen to benefit yourself, to benefit the people you know, the people you love. Okay? Thành nghe pháp để mình tự làm tư lợi với làm tha lợi. Okay? Thành câu hỏi, nếu cần phước như vậy, làm sao tạo cái phước mà tới đó? How? Beats me. Tôi đâu có biết đâu. I'm not there yet. Tôi chưa tới, sao tôi biết được? Okay.
What do you think? Quý vị làm sao bây giờ? Làm sao? How do you create blessings now? Yes. Okay, talk about river flag. Okay, we put spend it because this is a valid point. Okay, cái chuyện này như nghe. I bring this up because I'm looking among our audience a young man who Thomas here, who's a close friend, who's a good friend. Is it Riley? Kevin Riley? Kevin Riley. Riley, is that a close friend of yours or just an acquaintance? I mean, he's a fairly close friend from the Zen Center. He was living up there. Okay. Cái ông này là ông bạn của ông Thomas này là bạn khá thân ở đường tu viện thiền bên Nhật của ông á. Okay. And how old was he? In his 60s. 60 mấy tuổi. He's in the 60s, right? And he was dying, right? He knew he was dying. He knew he didn't have much time left. Ông này ông đã bệnh nặng mà vô phương cứu chữa, sắp chết tới nơi rồi. And what did you do? Thomas did something horrible to his friend. Ông Thomas này ông hại bạn ông. He came to his friend and said, you know, the other Chan temple has something called 49 day. Ông tới, is that right? And cost an arm and a leg. And I can't afford it, but I think you should consider it. Is something along that line, huh, Thomas? I said I contribute towards it, but I can't afford it all. Yeah. And so what did Kevin say? He was definitely considering doing it. Thì ông này ông tới, ông nói bạn khá thân ông là đừng cái thiền Zen chùa bên kia Nhật bên kia, ông nói là bên cái chùa Tàu này, cái chùa thiền bên này á, là tịnh đồ này nó có cái pháp là 49 ngày gửi người đi được, nhưng đều nó mắc tiền lắm mà tôi không đủ sức. Tôi sẽ giúp nhưng đều ông phải tự lo lấy. Ông kia ông nói tôi muốn. And then he went to a coma immediately, didn't he? Before he could do anything. Well, there was a few weeks between that when I talked to him and when he went to coma. Yeah. A few weeks later. Yeah. Thành ra trước khi mà ông tới ông thịnh cái 49 ngày mình á, thì ông bị bất tỉnh nhân sự. He passed through a coma right away. And when he went into a coma, what did his brother say? No way. Well, I didn't even, Rồi khi mà cái ông người em trai của ông kia mà nghe nói là cái 49 ngày, ông nói không trả. So before he could do anything, he went to a coma, and when he was in a coma, the brother refused to do it. Okay, his teacher says it's too expensive. It's a rip-off. You don't do the kind of thing to people. Rồi cái ông em thì không chịu trả tiền. Ông thầy của này, thầy Nhật của ông này thì nói là cái đồ nó mắc tiền quá. Như vậy là bị gì đó, gọi là cắt cổ nhổ lông người khác, lợi dụng người khác trong lúc người ta đau khổ. Okay. So what does it tell you? What does it tell you? No blessings. Nghĩa là sao? Không có phước. Not only no blessings, but obstructions arise immediately. Không phải không có phước không, mà bị nó tới nó chặn đầu lại, nó giết, nó không cho đi. You have to remember, when people are on the verge of death, their mind is extremely lucid. Cái gì phải hiểu, chừng nào quý vị tới cái cảnh giới, quý vị sắp chết tới nơi, cái đầu quý vị nó sáng dễ sợ lắm. Okay? His family should have listened to him. If the guy wanted it, they should have got it for him. Okay? Cái người gia đình, I'm reminding you this because when it happens to you and it happens to the people you love, you better pay attention. Okay? Because
Kevin knew what's best for him. He believed in it. And he says, for all I have right now, let me put it in layman's term for you. For all the money I have right now, let me spend a little bit to buy that chance, buy the insurance that it may work for me. That is worth the world to me. You see? Even if he's cynical, he's skeptical. Okay? You did a good job convincing him that it may work for him. May bring him great benefit. That great benefit is worth taking a chance, worth investing in to him. Okay? But as soon as he realized he committed to that, he wanted to do that, all the obstructions arise immediately. All the creditors came to make sure that he doesn't go to the Western Bliss Pure Land. That's why I said you harmed him. You shouldn't have told him anything. There's no follow-up. Does it make sense to you, Tex? Our celebrity here who is skeptical? Yeah, it does make sense. There's a little sidelight here, is that really the creditors are really making a mistake, because if he became a Buddha, he'd help them a whole lot more than he would. That's not how they think. Of course not, but I'm just saying they're making a mistake. They can put a claim right now. When he becomes a Buddha, he'll help them anyway. They don't care. Oh, I see. Right. Okay? They want it both ways. And he'll become a Buddha, by the way, because he went to the Zen. So he'll become a Buddha himself. It just happened that he's going to take a little bit longer. That's all. A lot longer. 90,000 per year is more. Yeah, at least. If he's lucky. And the coma thing is pretty bad. Pretty serious. So he chances are that he'll fall. Yes, Randy? I have a question. Can you address the issue of the 49-day before one passes away and then, after one passes away? And then also, like, how about people that are, like, in their 20s and 30s? Is that, something Okay. you can do right away? Thành nói với quý vị thấy là cái trường hợp này nó điển hình lắm. Là tại vì cái ông này một khi mà ông nghĩ rằng nếu như mà thiệt sự mà có cái cơ hội mà đi được Tây Phương Cực Lạc ok, với tất cả của cải ông có bây giờ trước khi mà ông chết đó, ông sẵn sàng ông đầu tư vào, lỡ trường hợp nó có hiệu quả, nó còn có xứng đáng, chứ tiền giữ làm cái gì nữa, đúng không? Cách suy nghĩ bên kia nó rõ ràng như vậy. Cái linh tính ông cho ông biết rằng cái này có lợi rất lớn cho ông, thành xứng đáng để mà đầu tư vào. Điều khổ một khi mà ông nghĩ như vậy một cái là những cái chủ nợ tới nó phủ đầu ngay lập tức, nó không cho đi, nó giết. Thành ra ông bất tỉnh nhân sự ngay lập tức, bất tỉnh nhân tự sự thôi một cái thì người em trai nói cái này tắc tiền quá, rồi ông thầy của ông này nói là cái đồ này đồ bịp, cái đồ này là đồ ăn gian, làm sao mà có chuyện mà là lợi dụng cái trong sự đau khổ người khác được. Nó dễ sợ như đánh đủ phương hết, đủ mặt hết. Thành ra cái vị đừng có tưởng cái chuyện không phải là không đủ phước, không, nó còn chủ nợ tới, nó còn vay, nó đánh cho thất điên bát đảo nữa. Nó dễ sợ lắm. Cái viễn tưởng cái mình đang đối phó chuyện sanh tử mà đâu phải chuyện chơi đâu. Cái chuyện tây vi tróc vảy không phải chuyện chơi đâu. I'm reminding you, this is life and death for a lot of beings involved. Okay, it's no casual matter at all. So, what it means is that no blessings, okay, for rebirth. Thành cái nghĩa là sao? Cái người này thiếu phước để mà vãng sanh. Chuyện thứ nhất. Okay? Even if you have the rebirth blessings, you may encounter obstructions anyway. Okay? Dù quý vị có phước đi nữa, okay, nếu cái duyên nó xui nó tới, có phước nó cũng tới, nó cũng chặn như thường. Okay? Your objective is to obtain rebirth this lifetime. You don't want to wait.
cái mục tiêu chúng ta là được vãng sanh cái đời này, không muốn đợi. Okay? And that's why the combination of the dharmas are designed for that purpose. Bởi vậy hai cái pháp đó nó được tạo ra để đối phó cái hoàn cảnh như vậy. Number one, you want the rebirth. You want the rebirth flag because it paves the way. It takes care of your obstructions and increases your grade. Thành quý vị muốn cái bài bị vãng sanh trước. Tại sao? Tại vì nó gạt những cái chướng ngại quý vị trước, rồi nó tăng trưởng cái phẩm vị quý vị. Qua bên kia là làm sang, không có nghèo. Okay? So if you increase your grade, meaning that when you get there, your grade is higher. You live you have your palace in the skies, hopefully. Okay, no guarantee. Okay, remember the master guarantees nothing. Okay, đừng có quên, tôi không bao giờ hứa quý vị cái gì hết. Okay, tôi chỉ nói cố gắng thôi. Okay, is that clear? So it clears obstructions, and then it increases your social status, your blessings over there. Thành nó cái bài vị vãng sanh nó tạo cái vị nó gạt những cái trở ngại, xong nó cho cái vị phẩm vị nó cao hơn. Okay. However, if you're unlucky, let me put it this way. Let's say Hạnh Đàn request for rebirth plaque, chẳng hạn như bà Hạnh Đàn, ví dụ quý vị, bà Hạnh Đàn có một cái thỉnh cái bài vị vãng sanh. So she takes care of her obstructions and then improves her race. Thành ra vừa lo dẹp đường, xong tăng cái phẩm vị lên. Then before she dies, he tells Ước, I see you there. Trước khi mà chết á, nói với chồng, nói ok, em gặp mình bên kia sau. And she has this arrogant thought. She says, the master says, I'm going to have a great grade, so I'm going to be so hot over there. Maybe I don't want to see him anymore. He's probably a lower status than I am. Trong cái bà Hạnh Đàn mới bỗng nhiên có cái ý nghĩ ngạo mạn, đó là trước này cái bài vị tôi thỉnh lâu rồi, chắc bây giờ cái phẩm vị tôi cao lắm, mà ông kia ông có bài vị nó chắc bữa qua kia rồi thấp quá này, chắc mình không cần gặp ông này nữa đâu. Guess what happens? Obstruction arise proportionally to her level of blessings. Vì cái tư tưởng như vậy, tôi nói ví dụ thôi nha, vì tư tưởng như vậy, cái chướng ngại nó dậy, nó tới ngay lập tức, instantaneously, ngay lập tức nó tới, nó chặn lại, nó nói cái tư tưởng ngạo mạn đó là phải trừng trị, mở cửa cho nó vào. Okay? So even though you're supposed to go to Western Spirit Land, last minute, because of that very stupid thought, you obstructed. Vì cái tư tưởng đó bị chặn lại. Okay? This is why the 49-day Dharma, bởi vì mình có cái pháp 49 ngày. Để sao? Mình đối phó với cái trường hợp đó. The 49-day Dharma is designed to deal with those last minute problems. Does it make sense to you, Randy? Because I don't know what's going to happen to you. You know, Hạnh Đàn, I know Hạnh Đàn is not a kind of arrogant person. Okay? But you see what I mean? That's why the different dharmas are designed to help deal with different situations. So the 49-day is designed to get rid of your obstructions so that we send you to Western Spirit Land. But once you're there, how are you going to cultivate? That guy says, I need to cultivate every day. Do you know what it means? He doesn't like it there. They have to work like Not enough blessings. Yeah. No blessings to cultivate. I know that he's over there because his daughter doesn't even understand that stuff. Rồi cái bài vị vãng sanh là sao? Cái vị qua bên kia rồi, như cái gì được cái ông kia mới kể đó, ông thích tại sao? Ông thích tại sao? Tại vì làm việc cực khổ, tu cực khổ, tại sao? Không có phước để mà tu, nó chậm. Thành nó không dễ dàng như tưởng như vậy. Thành cái pháp mình nó tròn dễ sợ lắm. So our Dharma is very, very well-rounded. You pave the way, increase your grade, make sure you get there. Once you get there, we continue to feed you with blessings to help your cultivation.
All right? Does that answer your question, Randy? Is it clear? Quý vị nghe rõ ràng không? Là cái bài vị vãng sanh á, nó dọn đường đi, xong cho quý vị tăng cái phẩm vị quý vị lên. 49 ngày là mình đối phó những cái trắc trở cuối cùng. Nó có thể tới. Những người đàng hoàng chưa chắc cần đến 49 ngày. Let me remind you, if those you are clean and pure and superior cultivated, you don't need the 49 days because you won't have any of those arrogant thoughts or last minute problems. Okay, you don't have to worry about that. You're spirit cultivators. Thành ra sau 49 ngày qua bên kia rồi á, như cái ông kia ông kể đó, ông cực khổ, ông khó chịu. Tại sao? Tại vì ông chưa đủ phước để mà tu nó khó khăn, không có dễ dàng đâu. So thành ra mình bên này mình tiếp tục cái bài vị vãng sanh, mình tiếp tục mình gửi phước để bên kia cho người ta tu, ta lẹ hơn nữa. Okay, pháp mình nó tròn dễ sợ lắm. All right. Now, this is why when you have people that remind you, if you have people that you care for who are dying and you're looking for the rebirthing, you have to come and talk to us because we can explain to you clearly what the options are. Okay? Better than most people, because I believe my Dharma, our Dharma here, is even more well-rounded than the RBAs. Nói thiệt cái vị, cái pháp mình có, pháp trình độ mình ngày hôm nay mình có ngày hôm nay á, nó tròn, nó đầy đủ hơn là tất cả những cái chỗ khác. Ngay cái pháp bên Vạn Vật Thành cũng có như chúng ta có nè. Thành ra cái bổn phận quý vị á, là có người tới ta thắc mắc á, thì khuyên người ta tới gặp thầy để thầy giảng nghĩa cái pháp tại sao làm như vậy. Ok? Mà nói thiệt cái vị, gặp tôi là khó lắm, không có dễ đâu. Hòa thượng Trí Chơn đó, mấy lần tới là trật hoài, không gặp tôi được, không cách nào tới gặp được. Bây giờ hòa thượng tịch rồi đó thì xin 49 ngày. Có quyền xin. Thì tôi nói cái vị ông đó ông lên cõi trời, không cần xin được, đâu có sao đâu, đâu có đọa đâu mà sợ. Thì quá trời, nghĩa là có trời lão này còn tham vui. Người xuất gia lên là trời làm cái gì? Ham vui, tung bậy. Thì thịnh cũng được, không thịnh được đâu sao. Thì nói nếu mà chắc chắn thì không cần thịnh, còn phòng hờ thì thịnh. Đó tùy cái mỗi người, tùy cái sở thích mỗi người. Cái pháp là pháp như vậy, ai muốn xài gì xài, cái đó tôi không cần biết. Ok. Con tưởng là thỉnh pháp giảng xong rồi thôi, nhưng mà nãy mới vừa nghe thầy nói thì nó bị trở ngại đó, rồi ví dụ như một cái người đó một thời gian. Thì nếu như mà cô mà nhập định lúc mà chết rồi xong rồi cái gì mà trở ngại được, cái gì đâu mà sợ. Dễ dàng. Con gì đó có công phu mà công phu cao như cô thì đâu có gì đâu mà sợ. Tôi nói tôi chứng nhận là cô là cao hơn tất cả những người thầy khác, trừ có một người ở đây thôi mà. Tôi qua mấy cái chùa khác tôi gặp mấy chục người đó rồi, tôi thấy có không ai bằng cô hết, mình có ông kia hơn cô thôi, mà ông kia ở cái nhà nhỏ đâu không phải ở chùa nữa. Thì tôi hỏi cô còn sợ gì nữa? Cô ăn chắc quá rồi, đừng có lo. Yes, question. So if we get the 49 days early, like 10 years before, when I need it, and if let's say if you're not there either, so then No guarantee. I don't guarantee anything. Trust me, not for what I'm charging you. Forget it. It's no challenge for me anymore. Okay, remember? Hồng Tất Công. I'm getting very difficult at old age. If I don't find it interesting, I don't. what
automatic is if I get 49 days way before it happened. Yeah. When it happened, like 10 years. What does it mean? Then, if you're not there, What does it mean? You put too much pressure on me. You see the problem? See, you lack sincerity. That this is why you fail miserably on all these tests. I have people who come to me and said, "Let me get a 49 day." I said, "You don't need to." He said, "No, I want to get it." "No, you don't need it." "No, I want to get it." "But you're younger than I am." "No, I want to get it." What does it do to me? Can I take your money and not do anything about it? If you put so much faith in me and you said, I want to go to Western Pure Land. I want to take advantage of your Dharma. Okay? So I accept your money. Can I walk away? You lack sincerity. That's only a test of sincerity. Does it make sense? Tôi là kỳ quái lắm. Cái gì tưởng tượng với coi, có nhiều người tới hỏi tôi là thỉnh 49 ngày. Tôi nói 49 ngày còn trẻ quá mà thỉnh làm gì? Không thỉnh. Là sao vậy? Tại cái pháp cần muốn vãng sanh, biết đâu được. Tôi nói bây giờ như Hương tưởng tượng, giờ người ta còn trẻ hơn tôi mà tôi nhận tiền, ta làm cái gì? Tôi lỡ nhận tiền bây giờ tôi có thể làm lơ được hả? Cái vị toàn nhìn cái đồng tiền không, tôi thử đưa cái đồng tiền trước mặt tôi thử cái vị cái lòng thành quý vị chỗ nào thôi, xong quý vị cái tưởng tượng vãng sanh được mà có chừng đó thôi hả? Tôi thử tới cái vị hoài, có thử cái vị thành tâm chừng nào chứ. cái tưởng cái chừng đó thôi à? Tôi chỉ nhìn được cái chừng đó thôi hả? Tôi thử cái vị cái lòng thành cái vị chừng nào đó thôi nhé. Tôi cũng chả biết nữa. Tôi hứng tôi thử, hứng tôi không thử, tôi cũng chả biết nói sao nữa. Tôi là bốc đồng lắm, hứng tôi làm, không hứng tôi không làm thôi. So the question go back to how do you create blessings? Giờ trở lại câu hỏi làm sao để tạo phước bây giờ? Tạo phước làm sao bây giờ? Must I spell it for you? Ủa tôi phải nói hết tất cả cho cái vị ra hả? Làm sao cái vị trả đủ tiền mà mua được cái phước qua làm vãng sanh được? Come on, suy nghĩ lại cho kỹ đi. Làm sao cái vị going back to the question, how do you create blessings? How much money do you have? Isn't it worth everything you have? Hỏi ngược lại cái vị, muốn vãng sanh có xứng đáng hết tất cả của cải tài sản cái vị có không? Trả không? You ask Kevin there, he says $4,900 is cheap. It's worth taking a risk. Because that's what I heard, the best I heard so far. Kevin is not stupid. You guys talk about it. You go and you do the stuff at Zen Center. What does it do? It's nothing compared to what this woman can recite the Buddha's name for you 10 times. She generates more blessings than your entire temple can generate on Kevin's behalf. Okay? It's all kung fu. Are you kidding me? So, the question back is that how much is it worth to you? Và ngược lại cái gì đó, muốn vãng sanh nó đáng bao nhiêu? Okay?
And since the Dharma does not require you to give up your fortune. Nói cái pháp này nếu thiệt sự mà cái pháp này có thể gửi cái vị vãng sanh được á, cái tài sản cái vị đó nó cũng chưa đủ để mà mua cái này nữa. Đồng ý không? Don't you agree that if the Dharma can really send you for rebirth, everything you have, it's not even enough to pay for it. Do we agree on that? So how do you pay for it then? Làm sao quý vị trả nó bây giờ? Your sincerity. Cái lòng thành tâm quý vị chỗ nào? Cách duy nhất mà trả được nó với cái thành tâm của mình thôi. Does it make sense? What are you doing to show your sincerity? Thành quý vị tự hỏi mình, cái lòng thành tâm mình nó tới mức nào để xứng đáng được cái pháp này? What is your level of sincerity to justify your deserving to take advantage of this Dharma? Okay? Được không? Does it make sense to you? All right. Yeah. Thì nói thành tâm thì con cũng biết là phải dùng cái thành tâm, nhưng mà cái thành tâm thì mình cũng phải rõ ra cái hành động. Con muốn biết là cái hành động là làm sao mà để mà nó có được cái đó để mình có nhiều cái. So he says, so what about, can you be specific about sincerity? It's up to you. Có đâu cái tùy cá nhân mỗi người. Okay? Cái thành tâm nó tạo cái phước cho mình. The more sincere you are, the more blessings you have. I can't tell you how to be sincere. Okay. Cái thành tâm nó tùy nó trình độ thành tâm quý vị nó tạo ra nó càng nhiều, cái tâm mình càng thành tâm á, thì cái phước quý vị càng lớn. That's the nature of the Dharma, by the way. Cái pháp là như vậy đó. Okay. Kính bạch thầy, con nghĩ cái thành tâm nó chỉ có mình biết mình thôi, chứ ai mà biết mình thành tâm hay không thành tâm. Tôi đâu có biết. Tôi biết làm cái gì. Như Hương nghĩ là cho coi, thầy biết là làm cái gì. Để nói cái người này thành tâm, người kia không thành tâm, thích người này hơn, người không thích người kia hơn, để làm cái gì. Cái phước là phước của cô, đây phước của tôi đâu, tội gì mà tôi phải lo cái chuyện đó. Thành tâm hay không thành tâm quý vị tự biết, tôi biết làm cái gì. Why do I need to worry about why do I need to know about your sincerity? Your sincerity, you know yourself. That's good enough. I don't care about what you do. This is the same Dharma. I don't discriminate. Tôi có phân biệt là cô thành tâm người không thành tâm đâu. I don't have to discriminate between the more sincere or the not as sincere people. I don't care. The same Dharma. Tại vì hồi nãy con nghe có một vị hỏi làm sao cách nào để biết cái hành động nào biết là mình thành tâm, cho nên con mới tập với thầy như vậy. Con nói cái thành tâm đó là chỉ có mình biết mình thôi, chứ ai mà biết được không? Okay. All right. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yeah. Con hỏi là nãy thầy nói là cái người mà sắp chết á, thì cái tâm rất sáng, thì đó là tùy theo người nào cũng vậy. Tùy cái lúc. Trước khi mình chết đó, óc mình sáng lắm. Óc rất sáng. Trông rõ lắm, hiểu rõ lắm, biết rõ lắm. Tại sao như vậy? The question I said earlier is when you're about to die, your mind is head is very clear. Your mind is very clear. And I said, and the question is I don't remember the question, but my explanation is that it's not
there's a time period where your head is very clear. How come? It's the same clarity as if you were cultivating Chan Samadhi. Cái sáng suốt này nó giống như lúc quý vị đang tu luyện thiền vậy đó. The dangerous thing about my teaching you Chan and cultivation is that if I try to pull your legs and I teach you to cross your legs, you will detect my insincerity in my evil designs when you cross your legs. Cái khổ là người dạy quý vị tu luyện như vậy là nếu như mà tôi lừa bịp quý vị trong lúc quý vị mà xếp bằng như vậy, đang nhập thiền như vậy, quý vị sẽ khám phá nè, chạy không được. Thì lúc người ta trước khi người ta chết á, cái sáng suốt nó giống như cái sáng suốt người trong luyện thiền, trong cái thiền định vậy đó. So those who are about to die, the head is clear and the mind is clear and they have the clarity of mind is similar to the one that you have when you cultivate Chan Samadhi. Tại sao như vậy? Why? Tại sao như vậy? Ai biết không? Anyone knows why? Kim Điền tại sao như vậy? Điên xuống phải biết chứ không biết điên tầm bậy á. Yes, why? You put things down. You put things down. Khi quý vị mà bớt tham muốn rồi, xả hết rồi, cái trí mình nó sáng lắm. Your head is clear. Khi quý vị mà bớt tham muốn đó, cái đầu mình sáng suốt lắm. Mình không sáng suốt là tại vì mình đang còn tham, mình đang còn tính toán. The reason you're not clear-headed yet is because you still have desires. You're still greedy. Okay? So your mind is stuck. Lúc quý vị tham như vậy, óc quý vị nó bị kẹt. Còn khi quý vị không có tham, quý vị thấy sáng lắm, quý vị thấy cái gì cũng thấy hết. You become more relaxed. You can see a lot clearer. You see a broader spectrum. Không tham như vậy, cái óc mình nó cởi mở hơn, phản bác hơn, thấy rõ hơn, đúng không? Còn lúc trước á, mình chỉ tính một chuyện là thôi, mình chỉ tính một chuyện thôi, lo chuyện làm tiền thôi, lo chuyện làm lợi thôi, ok? Cho mình thôi. Khi mình sắp chết rồi, cái lời nó không có ý nghĩa. Remember, when you're alive, when you're alive and kicking, you still are able, you still have the strength. You apply your strength to calculate profits, okay? To calculate advantages for yourself. When you're about to die, you realize all these profits and advantages are useless still, so you let go. Lúc mà quý vị sắp chết rồi, cái lời này á, nó không cần thiết đối với quý vị nữa. Quý vị xả một cái là quý vị thấy rõ ràng. Vậy. Okay. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác? Yes. So if the person is in coma, can that person have the moment of clarity? No. The coma means that they just trap you. That's it. You can't get out. You lose control of yourself. Lúc mà bất tỉnh nhân sự sao? Tất nhân sự mình còn sáng suốt không? Sao còn sáng suốt? Nó tới nó quýnh cho mình mê hồn mà. Mình mê man rồi sao mình còn sáng suốt được nữa? Đó hoàn toàn mình tối. Your mind becomes clouded. That's when you fall. Mình sẽ rớt. Mình sẽ đọa. Rồi sao tỉnh bây giờ? Rồi sao tỉnh bây giờ? Rồi sao tỉnh bây giờ? Ai tỉnh cho? Tất nhiên đâu có tin đâu. Cái ông này, ông em trai nói là không được. Tiền đó. Tới hỏi ông thầy của ông kia thường nói, ông thầy ông kia nói là đâu có cái chuyện mà làm cắt cổ nhổ lông trong lúc người ta đang đau khổ. Pháp gì kỳ dữ vậy? Như vậy là một đứa trẻ mới ra đời cũng xin pháp lãnh sanh được vậy thầy. Thì muốn làm gì làm, tôi đâu có biết, đừng làm phiền tôi.
Tôi đâu cần biết. Khi muốn làm gì chuyện quý vị, đâu phải chuyện của tôi thôi. Tôi không biết. Kệ người ta, đừng có giải thích nhiều quá. Next question. Yes. Just about Kevin. I mean, when I talked to him about this, he definitely has a lot. He does have a lot of faith. Probably of anybody at the Zen Center, he has the most faith of anybody there that I know. But he also admits, said, "Well, I have this very skeptical voice too." But he had that aspect where he was just like, if Amitabha wants to help me, that's great. I'll accept the help. And he was totally willing to just go for it. But then on the other hand, he had that skeptical voice that would come in. Yeah. So what's your question? Well, I don't know. I mean, I just, obviously have the best wishes for him, but hoping that faith aspect will help him, even if it's not in the next life, that he'll carry that with him. Won't he, right? I mean, that. He'll become a Buddha. It just takes a little bit longer, that's all. The point is what causes have you planted to obtain rebirth? That's the bottom line. Okay? What kind of good causes have you planted for rebirth this lifetime? You have to ask yourself that. That's the most important thing, right? Quý vị phải nhớ như vậy nè. Mình phải tự hỏi lấy, mình đã trồng, nếu thì quý vị muốn vãng sanh cái kiếp này thì tự hỏi lấy, mình đã trồng cái nhân gì để được vãng sanh kiếp này? Có nhân có quả hết, đâu có chạy đâu được. There's no cause and effect. I'm surprised already why this guy will go back to his daughter. He's attached to her. Wouldn't go back to John. Why is that? Why is that? This is the nature of our help. We don't want them to know. Okay? Because then they're going to tell their uncle, uncle. So we keep it to ourselves. Quý vị nghe mấy cái chuyện, quý vị vẫn hiểu mấy cái chi tiết. Tại sao nó tới về đứa con gái mà không tới ông John, cái người mà đã bỏ tiền bỏ công ra giúp ông này. Tại sao vậy? Tại nó đâu biết là được ông John giúp đâu, giúp mà giấu, đâu có cho tao biết, đâu có dễ dàng. Biết làm gì? Biết tới nó đòi thêm. Thứ đó mình giúp mình tội để người khác cái đòi làm gì? So whose blessings is that? Randy, whose blessing is that? You tell me. Whose blessings? No, it's John's blessings. Because it's designed to help him deepen his faith. He did some things, he's selfless. He spent a lot of money he doesn't have. It's an act of sincerity. Okay, he still owes me money, by the way. I'm the painter, I'm not the collector. You see, so because of that act of sincerity, okay, he tried to gyp me, but I said, I don't care. I don't care. It's my terms. You want my help? These are my terms. Say what you want. I don't care. I can't care less. Okay? But because his acts of sincerity, so this is the roundabout way of the Dharma right there. It came back to her, okay, and it's useless to her whatsoever because she doesn't believe it. Okay? So when John hears about it, because John still struggles with it. He wants to know about the rebirth plaque, but he doesn't know about the 49 days yet. So the 49 days is one more confirmation for him that the 49 day works for him. You see? That's what John needs for his faith. It's the nature of his blessings.
Does it make sense? It's not for the daughter. This is for John. Unless you tell me about it, John doesn't get it either. You see? The Dharma is beautiful. You know, it's very subtle. Unless you're sincere, you don't get it. And because you don't have the blessing, you do not deserve to get it. Period. Trust me, you're not that hot. What have you done to deserve to be told? What have you done to deserve to understand? Quý vị phải nhớ như vậy này. Cái pháp đó, nó ly kỳ lắm. Cái người con gái này á, khi mà nghe cái chuyện này á, bà này bà không hiểu gì hết á. Bà không tin. Người Phật giáo mà cái cha nào con nấy đủ khác gì đâu. The father is an idiot. The daughter cannot be that much better. Okay? If you ask me. Thomas says, this guy is so bad. I am offensive in more ways you can ever imagine. Yes, text. Oh, he's an idiot that's in the Pure Land, so he's got a pretty good chance. Yeah, no, but remember the daughter doesn't get it. She doesn't get it. It's not meant for her. Cái người con gái này nghe cái chuyện này không có tin. Tại sao? Tại vì cái tin này không phải để cho người con gái, mà để cho ai? Để cái ông mập. Tại sao? Cái ông mập này là ông hy sinh cho ông đó, ông không có tiền. Ông tới ông thỉnh một cái thì ông toàn bịp tôi, ông đòi 3.500 thay 14.900, tôi không chịu. Tôi tỉnh bơ. Muốn tôi làm là cái pháp nó như vậy đó. Muốn tôi làm, không muốn tôi khỏi làm. Đừng có làm phiền tôi. Thì cái ông mập nó làm như vậy á. Ngay cái ông bạn ông không biết là ông giúp ông nữa. Nó kỹ như vậy đó, không được biết. Thành ra khi mà nó tới, nó về nó thăm đứa con gái đó, để người con gái không hiểu gì hết, người con gái không có quyền hưởng cái pháp này. Đâu có làm gì mà đòi hưởng. Hả? Thành nghe cái chuyện này không ai hiểu gì hết á. Thì kể lại tôi mới giảng biết cái đó, để tại sao cái ông mập này á, John á, tham cái lòng tin của ông đang nghĩ chuyện 49 ngày. Ông muốn thỉnh cái pháp 49 ngày. Ok. Thằng cái này về báo tin cho ông biết là cái pháp nó thiệt sự nó có công hiệu. Cái phước ông này dễ sợ lắm. John has been contemplating doing the 49 days for himself. Okay? So the new is meant to go back to him and say, yeah, it's a good thing to do. Okay? That's his blessings, not the girls. Idiots don't deserve it. Pháp nó rõ ràng lắm. Làm cái công gì đâu, làm công trạng gì mới đòi hưởng. Người con gái đâu có làm gì đâu mà đòi hưởng được. Thì ông mập được hưởng. Phải hy sinh chứ. Mới có cái thành tâm, cái thành tâm ông mới lòi ra được cái đó chứ con không thành tâm cái đòi. Thầy phải làm cho con. Xin lỗi thầy không cần làm với con hết. Thầy không có nợ con, thầy không có làm. Xin lỗi. Con làm gì cho thầy, bắt thầy làm. Hả? Thầy là sốc dễ sợ. Yes, any other question? Không cần hiểu. Hiểu chi? Yeah. Kệ, đừng hiểu đồ mập với con gái. Kệ mà con gái với mập không có gì quan trọng. Yes. Con nghĩ theo có một cái vấn đề nữa là khi mình còn sống đó, mình đã học hỏi pháp, với lại mình theo cái việc tôi học cho anh tin nhiều để khi mình có cái trí tuệ mình không xuống thì mình sẽ được tinh sáng, khi mình lâm chung sẽ được tinh sáng. Lúc mình chết á, nó tới nó đánh cho xây xăm mặt mày luôn, nó tới nó vây. Nhất cái trường hợp mà cái ông này, bạn này á,
Khi rất rõ ràng đó, một khi mà ông bám vào cái phao 49 ngày, nó tới nó chằng nó nhức ông ngay lập tức, không được tới cái pháp 49 ngày. Nó dễ sợ như vậy đó. Ông muốn rồi đó, ông nó sáng suốt rồi đó, ok, do dự một thời gian một cái tới nó quýnh, trở tay không kịp, đâu gấp gì đâu, đúng không? Bác sĩ nói còn vài tuần, vài tháng nữa, ít nhất còn vài tháng cái gì đâu mà gấp. Ngồi mình tính toán về, mình thanh toán cái chuyện nhà cửa nợ đần, mình lo chuyện này, đúng không? Nó tới nó chặn, nó phủ đầu ngay lập tức, làm thịt ngay lập tức, nó không tha. Thành đừng có ý lúc mà mình chết đó, là một cái vấn đề hoàn toàn nó khác. Bây giờ mình còn tự chủ, lúc mình chết đó hoàn toàn mất tự chủ. Tại nó vây. Giờ nó tới không được. Lúc mình chết đó, nó tới dễ dàng lắm. Nó tới cực kỳ dễ dàng. Cái phần sáng nó chỉ lóe lên chút vậy thôi, rồi tắt hơi thở rồi, nó xấu rồi. Đâu bao lâu tới. Sáng nó tới nó làm tối ngay lập tức. Đều phải nói cái ông này á, cái việc tôi nghe chuyện này tôi hiểu cái ông này lúc đó ông sáng suốt lắm. Mà cái sáng suốt đâu á, khen ông tôi khen á, sáng suốt ở chỗ là ông thấy được á, là cái pháp này giúp được cho ông á. Lúc mình chết á, khi vì có cái sáng suốt biết là cái nào cái biết đó nó tới như vậy đó. Đó là tôi khen ông mà tôi nói không rõ cái gì thế. Ok. Nhưng đều vì cái sáng suốt đó nó tới, nó làm thịt ngay lập tức, nó không cho phép. Chị Điện nghe hiểu không? Một khi mà thấy rồi nó tới nó đánh ngay lập tức, không thấy nó còn tha. Đồng ý không? Cũng giống như là tôi nói hồi nãy cái ví dụ tôi nói một cái mình biết là mình sắp vãng sanh, một cái tư tưởng ngạo nó nhảy tới một cái là nó tới nó về nó đánh ngay lập tức, nó chụp, nó mở cửa nó vào. Cái lúc mà sinh tử cái chuyện nó cực kỳ lệ, cực kỳ nan giải, khó lắm. Hở một cái nó tới nó quýnh ngay lập tức. Vậy là do có khởi niệm lên à? Khởi nó tới ngay lập tức, tới ngay lập tức, trở tay không kịp. Bởi vì cái sanh tử là cái chuyện nó ly kỳ dễ sợ, thú vị dễ sợ. So I explained in Vietnamese that I commended Kevin in his clarity of mind. He has enough clarity of mind to recognize, because when you reach those stages where, you know, for someone who never met me before, who never, you know, who been working with his teacher for a long time, and yet he would turn to something, a total stranger and that kind of thing. It has an extremely clear mind and wisdom to recognize is good for him. That was to be a compliment for his state of mind. You guys didn't realize it. I complimented him to be able to recognize it. But as soon, because of his recognition, his past creditors immediately came, proportionally, to stop him. That's how scary it gets. Text, instantaneously, as soon as he recognized it, okay, he thought, okay, let me have a couple of weeks or at least a month or two before I tighten up my finances and take care of my things. They came and ambushed him immediately before he could do anything. That's the nature of the events that occur during that time period. Extremely precarious. Well, I get it completely because of the little experience I've had trying to help others. As soon as you start, purely comes Instantaneously. Yeah, they get all over you. Immediately. There's nothing you can do. They overwhelm you immediately. Tôi đâu biết được kể chuyện người ta, tôi không cần biết. Câu hỏi là cái gì?
Câu hỏi tôi làm cái gì? Nó có biết bao nhiêu cái trường hợp khác nhau mà nói chuyện tầm phào làm cái gì? Nói từng người thôi. Tôi nói chuyện là lý thuyết. Tôi hỏi cái người này như vậy đó, làm được không rồi, cái đó quan trọng. Còn nói chuyện cái người mà tôi không biết tên là gì, không biết ở đâu, rồi có thể này có thể nọ, nói làm gì, đừng có phí thời giờ của tôi. Tôi không cần biết câu kinh. Chừng nào cô tới đó cạnh với câu kinh nó thì nói chuyện với tôi. Còn nói toàn nói chuyện giả thuyết, còn tôi nói chuyện giả thuyết. He asked a question about this sutra says this and says that. I don't care what the sutra says. When the sutra says you are this state, when you get to that state, you can come and consult with me. You're not there yet. Don't waste my time talking about some hypothetical situation. I don't have time for it. Okay, next. Ai có thắc mắc gì nữa không? No questions? Yes. You go to Western bliss feeling. In this lifetime? Yes. But you're still alive in this? No, after you die. At death. At death time. See, the meditation people, the Zen people are so self-absorbed. You guys don't realize how dangerous it is. You have no clues. None. Unless you obtain rebirth at the end of this lifetime, you revolve in the wheel, you lose total control of yourself. And the Zen people are the least prepared for that, by the way. Thì hy vọng được, có gì đâu không biết nữa. Tôi đâu có cấm đoan gì được đâu. Tôi dạy con đoan cái việc làm cái gì. Thì hiểu không hiểu lực là tôi đâu biết được. Thì cái pháp nó tạo phước cho nó vãng sanh, mà nó đủ thì nó vãng sanh, không đủ thì nó không vãng sanh. Ngồi đó mà tính toán nó chắc chắn không chắc chắn, cứ hỏi là tới có chắc chắn đi được không? Làm sao tôi chắc chắn được? Tôi chưa chắc chắn, sao tôi dạy gì chắc chắn chứ quý vị làm cái gì? Hỏi vô duyên lãng xẹt. Kệ người ta. Thì đừng có thỉnh. Thỉnh tôi đừng thỉnh chi làm phiền tôi mệt. Nói ta đừng có thỉnh. Đừng có bắt tôi cam đoan gì hết, tôi không có cam đoan gì với ai hết đó. Thì tôi chỉ kể người ta con người ta thỉnh gì được, người ta thỉnh rồi thì tôi tức cười thôi, tại lòng tin ta như vậy luôn á. Cái lòng thành ta như vậy đó. Còn người khác ngồi đắn đo hỏi lui hỏi tới, tôi không biết có nên làm hay không. Kệ họ chứ tôi đâu cần biết. Làm không làm là chuyện quý vị và chuyện của tôi đâu. Okay, any other questions? Ai thắc mắc gì nữa không? Yes. If it's too personal, I'll yell. I will scold you. Okay, well, it's not too personal. Just wondering whether,
would want to bring my dad like for the ceremony. Like he expressed interest in coming here, both my parents, I guess. But it's a little. I mean, it could be a little tricky. Because I mean, they have this very kind of skeptical side, kind of from this Western background, but they're also pretty open and wanting to explore and know about anything I get into. It's probably not a good idea. Because I'm way too blunt. You have to generate blessings for them first, before they're able to absorb it. It takes a while. It takes blessings to be able to believe. Because you bring people to days like on Saturdays, where I tend to speak and go into details that are probably requires a lot more faith. It makes it very difficult for them to digest. So they create offenses. Okay? So, you want to help, the best way to help the people you love is to plant blessings on their behalf first. When they have the blessings, they'll believe. If they don't have the blessings, no matter what you do, they will not believe. That's all. It's that simple. Hôm nay ông tính mời cha mẹ tôi nghe cái chuyện này, tôi nghe cái chuyện tại vì ông lớn tuổi, chắc là tôi đoán chắc là ông sợ cái chuyện mà cha mẹ chết này nọ, phải lo sửa soạn cho họ. Tôi nói ông nên dẫn tới, tại dẫn tới như vậy những ngày thứ bảy tôi nói gì khi tôi cho những cái chi tiết mà nó có nhiều người ta nghe ta chịu không nổi. Thành ra như vậy ta tạo nghiệp, ta sinh cái lòng phỉ báng, cái lòng nghi hoặc, thì ta tạo những cái nghiệp mà sau này không tốt cho họ. Muốn giúp tốt nhất là tạo phước cho họ cái đã. Cái phước mà họ có đủ rồi thì nghe một cái họ tin, còn phước không đủ nói gì nói họ không tin đâu, vô ích. Thành vấn đề phước chứ không phải là phải biết như vậy. Phải biết là đi từ từ từng bước mình tạo phước cho người ta, giúp người ta tạo phước cái đã. Okay. Thì thiếu gì cách, đâu phải thỉnh hoài gì đó, mình tới mình tu xong rồi hướng công đức người ta cũng tạo phước người ta vậy. Okay. The more blessings you generate for them, okay, the easier it is for them to bring forth the faith. Cái phước họ càng nhiều thì cái lòng tin họ càng mạnh mà càng lẹ. Okay. All right. Any other questions? Uh, 1419, Earth Store, I now earnestly entrust the multitudes of humans and gods to you. If, in the future, gods and humans, whether good men or good women, plant a few good roots in the Buddha Dharma, be they as little as a strand of hair, dust mote, grain of sand, or drop of water, you should use your spiritual powers and virtues to protect them so that they gradually cultivate the unsurpassed way and do not retreat from it. Địa Tạng 如今殷勤，对不对？怎么说呢？殷勤以天人众付主于汝，未来之世，若有天人及善男子、善女人，于佛法中少善根，
以貌以诚以下以地如以道力拥护世人见修无上护令对师. Này Địa Tạng, này ta ân cần đem chúng trời, người gia phó cho ông. Vào đời vị lai, nếu có hàng trời người cùng thiện nam thiện nữ nào ở trong Phật Pháp mà trồng chút thiện căn chẳng chừng bằng một mảy lông, một hạt bụi, một hạt cát, một giọt nước, thì ông nên dùng đạo lực mà ủng hộ người đó, làm cho lần lần tu đạo vô thượng, chớ để thối thất. So the Buddha says that in the future, meaning people like us as well, thành Đức Phật mới nhắc lại là trong tương lai, trong thời gian vị lai, có nghĩa là chúng ta trong đó luôn đó, có trong đó luôn đó. Because the people who study this sutra are supposedly part of a group of good men and women who have been cultivating. Những người mà đọc kinh Địa Tạng này là được trong nhóm người thiền nam, thiền nữ nhân đó, đã từng tu lâu rồi. In contrast, evil men and women who take up the study feels as if they're sitting on needles and they want to run away as soon as possible. Những cái người mà không tốt đó, người bất thiện nam, bất thiện nữ đó, mà học cái kinh này thì cảm thấy xôn xao, khó chịu lắm, là giống như ngồi trên kim, ngồi trên lửa vậy đó, muốn chạy ra khỏi. I've seen too many of these people who come to the temple during this lecture. Tôi 2 năm này đã thấy 2 tháng này đã thấy biết bao nhiêu người tới chùa này đã như vậy rồi, nghe kinh Địa Tạng là người xốn xao. I've seen people come to listen to the Earth Store Sutra lecture and they're not happy. They can't wait to get out. Có những người tới một tí ngồi chịu không nổi, phải chạy đi. Those who have the blessings, actually, they take up this sutra and they experience joy in studying. Những cái người mà có phước là khi mà nghiên cứu kinh này, nghe giảng kinh này, thấy thích thú, muốn học hỏi thêm. And for those of us who can make up our minds, những người như trong nhóm chúng ta mà lòng tin chưa được sâu đậm lắm, vẫn còn hơi nghi ngờ một tí. We have good news. The section here tells us is very good news because Shakyamuni Buddha have a pact with Earth Store Bodhisattva. Thì cái phần này nhắc cho quý vị biết, Đức Phật rất từ bi. Đức Phật Thích Ca Mâu Ni với Ngài Địa Tạng Bồ Tát có một cái hữu ước, hữu hợp là as long as you have a hair's breadth of good seeds planted with Buddhism, thì Đức Phật nói rằng nếu quý vị đã từng trồng một tí xíu thôi, một hạt cát của thiện căn đó, trong cái Phật giáo, okay, then he commands Earth Store Bodhisattva to come and protect us. Thành Ngài Thích Ca Mâu Ni mới ra lệnh cho Ngài Địa Tạng Bồ Tát là bỏ sức ra để tới giúp đỡ chúng ta. Remember, you have to treasure what you have in this human body. Quý vị phải nhớ rằng cái thân người này nó cực kỳ khó để mà được. It says that Sutra says that for us to obtain a human body, quý vị phải nhớ rằng kinh nói rõ ràng lắm, được cái thân người này nó cực kỳ khó. Nó khó như là một con rùa nó bị mù mắt và nó có thể từ dưới cái biển đáy sâu, dưới biển cái đáy của biển đại dương mà bơi lên trên để lấy nước, để 100 năm lên lấy một hơi thở,
xong rồi xuống lại. So there is this blind turtle who dwells at the bottom of the ocean, the great ocean. And every 100 years, he would surface to get a breath of air. Thì con rùa này ở dưới đáy đại biển, đại dương, mà cứ 100 năm đó, trồi lên để hít một hơi, xong lặn xuống lại. And then he goes down to the bottom of the ocean again. So the sutra says, to obtain a human body is like this blind turtle. Every 100 years he emerges once, and he pops up, and his head goes through a hole in a floating piece of wood on the surface of the ocean. Thành ra cái kinh nói rằng là con rùa mù này nó không thấy đường nha. Khi nó trồi lên như vậy thì nó ngủng cái đầu lên để nó hít một hơi thở, thì cái đầu nó xuyên qua một cái lỗ trên cái bánh ván, nó trồng trên nổi trên cái mặt nước. Okay. Cái lỗ nhỏ, cái đầu con rùa mù này nó xuyên qua cái lỗ đó, nó lên nó thở hơi, xong nó tuột xuống lại, nó rớt xuống lại. So this blind turtle is here, rears his head through the hole in a floating piece of wood in the surface of the ocean, takes a breath of air, and then he goes down. And he does it every single time. That's how difficult it is. Nó khó như vậy đó. Cái thân người nó khó đắc được như vậy đó. You have to cherish what you have. Thành quý vị được cái thân người nó quý lắm, phải biết quý nó. You should learn to cherish your human body and make the best of your opportunity here with his human body. Thành quý vị vì như vậy quý vị phải biết quý cái thân người này. Okay? Among your act of appreciation is filiality. Thành ra cái khó khăn như vậy cho quý vị thấy, mình trả hiếu là chuyện mình đáng làm, tại mình nhờ ơn cha mẹ mình đã cho mình cái thân này. It's your father and your mother who gave you this human body of yours. Without them, you cannot possibly have this human body. Không nhờ cha mẹ chúng ta, thành khó mà được cái thân này lắm. Okay? Please remember that. Quý vị nhớ cái chuyện đó. Okay? Mình nợ ơn cha mình rất là nặng. No matter what your parents are, what kind of relationship you have with your parents, okay? The point, regardless of the nature of your relationship, they are the causes and condition for you to get his human body. Extremely rare. Thành ra cái duyên mà quý vị được cái thân này là nhờ cái công ơn của họ. Đừng bao giờ quên cái chuyện đó, cực kỳ khó. Okay? Because if you miss this opportunity, and most of us will, thành ra cái phần lớn chúng ta sẽ bỏ lãng phí cái cơ hội này. Okay? Khi mà mất cái thân này rồi thì cả 100 triệu kiếp nữa, 1 ức kiếp nữa chưa chắc được cái thân này. Once you lose his human body, you probably will not get it again for another 100 million kalpas. Okay? Yes. I sure hope that's an exaggeration. No, it isn't. For example, if you were to go to the house, okay? Like people of myself, most of us who go to the house. I don't know about you. You probably have more chances than I do to go to the house, I mean. Yes. You create more offices than I do.
Your lifestyle induces you to create more offerings than either. Okay? But the point is that people like myself, left phone people, most of us will fall to the hells. Okay? You go down to the hells. One day, one night in the hells, in a Avicii hells, is about 1 million kalpas. You only stay there for 100 nights, that's it. But you know, when you go to the house, you're there for endless kalpas before you get out. It's a scary proposition, trust me. So the average human body to obtain again 100 million kalpas is a high number. Actually, is optimistic, I mean. Okay. Ông nào nói là cái 1 ức kiếp này là có vẻ hơi quá đáng. Tụi nó không có quá đáng đâu. Cái gì mà rớt xuống địa ngục á, những người xuất gia như mình á, là rớt xuống địa ngục nhiều, là phần lớn đều rớt hết. Rớt xuống địa ngục như vậy là 1 ngày 1 đêm á, là nó bằng một triệu. Tôi quên là 1 triệu hay là cứ nói 1 triệu cho nó dạng gì, 1 triệu kiếp đi, 1 ngày 1 đêm 1 triệu kiếp. Cái này 1 ức kiếp là đâu bao nhiêu đâu. Ở xuống địa ngục là nó đời kiếp, thoát ra không được đâu, bị tra tấn đời kiếp. Okay. It says here in the great ocean, in the sutra says, in the great ocean you could find a needle. But once you lost your human body, then it's very hard to get it again. Kinh còn nói tiếp nữa là trong cái đại dương á, quý vị phải kiếm được cái kim. Kiếm kim còn được. Mà nếu như mất cái thân này á, thì khó mà kiếm lại, nó khó hơn nhiều. Nó dễ sợ như vậy. Mình phải biết quý cái thân này, biết lợi dụng nó để mà thăng. So the bottom line is that you need to take advantage of human body to ascend. Don't lose this opportunity. Thành quý vị đừng bỏ phí cái cơ hội này. Cơ hội này cực kỳ quý. Okay, any questions or comments? Ai thắc mắc gì không? Không phải như vậy đâu. She says that the Buddha says the human body is most appropriate to cultivate. You go to the heavenly realms, then you have too much pleasure, so you can't cultivate. You go to lower realms like animal realm, you can't cultivate because you don't have the opportunity. So human is the best opportunity. Is that what it means? I said no, it's not quite. It is the human body is an excellent chance to obtain liberation, because you have more dharmas here for liberation human realm than in the other realms. Sự thật á, theo cái quan niệm tôi á, là tại sao làm loài người nó là cơ hội tốt nhất. Làm người cơ hội tốt nhất là tại vì cái pháp giải thoát trong cái loài người nó nhiều nhất.
my viewpoint is that the human realm is ideal for cultivation because the dharmas of liberation are a lot more in the human realm than the other realms. Okay? So for example, the heavenly realms, they don't have our Pure Land Dharma has to go back to us. Chẳng như cái tuổi bên trời đó, nó đâu có pháp vãng sanh như mình đâu. Thành họ phải tới họ nhờ mình làm. They have to go back to the human realm to ask us for assistance. Okay? It's not available to them. Thì họ hưởng thụ, họ đâu họ cần họ sướng chứ họ muốn giải thoát đâu. Trong sướng mà giải thoát làm cái gì? Mình chỉ giải thoát khi nào mình khổ thôi mới giải thoát. Dưới địa ngục á là cái chỗ để bị cái vị trừng phạt, thành đâu có chuyện giải thoát được. Ok? Con người mình bị trừng phạt một thời gian thôi, xong một thời gian mình có quyền hưởng thụ. Nó đi nó nửa nạc nửa mở. Thành mình còn có cái cơ hội để mà chạy qua chạy lại được. Còn cái bên kia nó cực đoan quá đi. Khó mà đối phó. Thì quá khổ đi. Quá khổ đi. Quỷ nó không thể nào nghĩ chuyện giải thoát, nó chỉ thấy cái khổ thôi. Tội lắm. Nhưng mà mỗi chiều các chùa công phu mà U Minh giáo chủ đó, cứu khổ bổn tôn đó, cứu Bạc Minh Đồ, Đại Thánh Địa Tạng Dương Bồ Tát thì cũng thấu cái ở với địa ngục tặng cho họ nghe để mà họ thức tỉnh. Sức đâu mà tới. Sức đâu mà tới. Có được tạm thời thôi, nhưng đều không thức tỉnh được đâu. Chỉ giúp đỡ tạm thời thôi. Nhắc đến cái pháp mà giúp đỡ là tạm thời, chứ còn cái giải thoát là giải thoát không nổi. Đâu có dễ vậy. Cô tưởng tượng cô đánh cái chuông người ta giải thoát được hả? Đâu có dễ vậy. Vậy ai đánh được? Rồi kêu kim điền đánh chuông cả ngày cả đêm này, có giải thoát được không? All right, yes. Couldn't that be remedy? What? Is there any remedy for that? They don't have the Dharma in the heavens. You have to come to us. They come here. Yeah, the Shakyamuni Buddha brought the Dharma here. He transmitted the Dharma here. The heavenly beings come here. They have to come to us. They have to come to us for help. This is why they have the Sangha. The Sangha is the teachers of the humans and the gods. That's right. So they have to come to us. It's very clear. They lack it, therefore they have to come to us for assistance. All right? It's available, but they have to come. So they need to have the humility and the smarts to come and ask for help. Okay, and that goes with blessings, by the way, text. And the fact that even like my late father is one of the typical case. The DRBA was not able to send him to rebirth, but they planned rebirth blessings in him on his behalf. So those seeds is pretty good. They're pretty good. So that made him realize that he should come to us for help. Doesn't matter, right? I mean, it doesn't matter how you get it. As long as you go to the right place and make sure you go there, that means you have pretty good blessings, period. Right?
So even though they don't have they weren't able to generate immediate rebirth for him, but they were pretty close. So that's why he decided to come to us to seek help. It's all in quality of the blessings. So I must praise them in that they did it pretty good. I mean, for their dharma is pretty good. Their level is pretty high. Does it make sense to you, Randy? Pretty good quality when you think about it. Because you see, you have to realize, text, unless he came to us for help, there's nothing we can do. So he has to take the initiative. He has the blessings to realize that he has to take the initiative. So it's pretty good blessings. I mean, they did good. They did well. So that's why I still highly recommend the DR and BA. They're pretty close. Okay? If not this lifetime, to him, it's next lifetime. It's pretty good. Think about it. One more lifetime, he stops at the heavens first. It's not that bad. Does it make sense? It's pretty good. It's pretty good. Pretty high quality blessings they generated on his behalf. Okay. Thì ông này ông hỏi là họ làm sao bây giờ, cái cửa khỏi cõi trời không có, làm sao bây giờ? Tôi nói đừng có quên trời á. Trời á là phải tới những người xuất gia để cầu cứu. Tại vì cái người xuất gia là thầy của trời với người. Thành ra người trời đó, mấy cái ông trời đó, họ biết có chỗ tới để cầu cứu rồi, họ biết rồi. Okay. Thành tôi nói ví dụ như ông thân của tôi đó, là khi mà qua đời ấy, thì gia đình đó, họ tới bên Vạn Vật Thành đó, yêu cầu Vạn Vật Thành cứu cho ông để ông vãng sanh. Thì mặc dầu họ không giúp ông vãng sanh ngay lập tức, nhưng họ tạo cái phước vãng sanh cho ông rất là tốt. Đó. Thì ông thăng được cái cõi trời, xong rồi ông tên qua trời, cái phước ông tốt không đồ, ông biết là có thể tới mình, ông tin có thể tới mình để cầu cứu được. Thì thay vì ông vãng sanh một kiếp thì kiếp thứ nhì ông vãng sanh, có nghĩa là cái phước ông nó cực kỳ tốt. Thành cái tuổi Vạn Vật Thành á, tụi nó họ tạo phước rất là tốt. Tôi vẫn phục khả năng đó. Ông này ông đi chơi, ông không được vãng sanh nhưng ngay lập tức, như để ông lên trời, ông chơi một thời gian xong mới vãng sanh, nên tôi nghĩ cái đó cũng không có gì xấu lắm. Đi du lịch cái đã sướng thì mồ, đi chơi cho đã, xong rồi vãng sanh, đòi gì nữa. Tại cái phước bên Vạn Vật Thành nó tạo thiệt cực kỳ tốt. Đối với mình dân tu như mình, mỗi dân tu như mình bỏ thì giờ mà lên trời như vậy là phí thì giờ của mình. Nhưng đều nghĩ là nhiều tới nó cũng tốt như thường. Kệ đi vui chơi một tí đâu có sao đâu. Thì bởi vậy tốn cái 5 rưỡi mới thuyết phục được, đâu phải là dễ đâu. Lên đó là sức mấy mà đi được. Để nó là ôm mấy em. Tàng lên đó rồi quên vợ, quên con, quên. Bây giờ ở đây con thương vợ, thương con rồi, lên một cái là thôi, quên hết. Nó đẹp mê hồn. Thấy là quên hết tất cả. Dễ sợ lắm. Cái vị không hiểu cái khổ, cái nguy hiểm, dễ sợ lắm. Bỏ không được. Nó ôm. Tôi không cần biết mấy bà đẹp chừng nào, tôi không cần biết. Nó dễ sợ, tụi nó kinh hoàng, khủng khiếp.
Biết là sao thì sẽ biết sao. Đàn bà lên kia thành đàn ông hết. Sao gì thắc mắc gì nữa? Mấy bà thắc mắc xong không công bằng gì hết. Hả? Cái tiên nữ là tại mấy người đó phước ít, thành phải hầu với người ta. Cái người mà phước nhiều á thành đàn ông hết, người phước ít thành đàn bà. ai cũng thầy sao con ngày thầy con ngày sao mà trơn tru. So the question they asked in Vietnamese is very good. It says, if all the women who here go to the heavens, they become men, right? Then what happened? Who's going to become women? and I said, if you have the blessings, you become a male god. You can become a god. You don't have enough blessings, you can become a goddess, because then you serve the people with the blessings. Okay? So all those blessings become gods. And they have a lot of goddesses to serve them. Never mind. I don't recommend it, trust me. You go there, you will not be able to get away. Tôi khuyên quý vị đừng có thử. Lên đó một cái là chạy không được đâu. Bây giờ ở đây một bà không nó chạy không nổi rồi. I said, I repeat, I emphasize this. I say, I do not recommend that Randy goes up to the heavens. Because here in this earth, one woman, he can't run away from her. Leave alone 10,000 of them at one shot. Okay? It's impossible. This is serious business. They will not allow you to run away. Okay? The way quý vị. Yes. I'm just wondering how much you're speaking, I guess, I don't know, from your personal experience. Like, have you been able to visit these realms, or you're going from, trusting what people have told you? I just imagine things. You ask a kind of question I can't answer. If I truly can travel these realms, I should be selling tickets or become a travel agent. If I can't travel these realms, then I've been telling you lies. Okay? So either way I lose. So how can I answer you? Don't ask me questions I can't answer. You say, I find it hard to believe. Yeah, okay, I say a lot of things on Saturdays are very hard for people to swallow. Tough luck. Run away before it's too late. When you open your eyes and see these goddesses, you won't hesitate going to the heavens. They're incredible. On this earth, we have something called, coup de foudre, love at first sight. Okay? In the heavens, it's everywhere you look. That's how beautiful they are, how captivating they are.
That's why they're very, very dangerous. This is why people want to go to the heavens. This is why these stupid leftful people want to go to the heavens. They read about this in the books. And they said, that sounds good. They will not admit it to you, but they like it so much, that's why they end up going to heavens. Thành ra những cái người xuất gia đọc những cái sách, đọc kinh vở, kinh điển giảng những cái cảnh giới nó rõ ràng lắm, mô tả rất rõ ràng. Thành họ nói miệng họ nói gặp cái miệng nó không, tôi muốn đi vãng sanh thôi. Nhưng trong tâm thì nó phải chi mình ghét, mình coi thử một lần thì nó sao hết đã. Yes. So if you are born as a woman, then you will run into this problem. What problem? The goddess problem, because you are a woman. No. What happens, Danny? Don't be so naive, my friend. When you become a woman, you know what I'm talking about. Okay, I give you the answer, and you ask the women if it's true or not. You become a goddess, you fall in love with the gods. That's your nature. See, you have to figure it out. I have to think about that. Women are supposed to fall in love. Men we love, we don't fall in love. Cái người đàn bà, cái tình cảm nó bầy nhầy, nó quan trọng đối với người đàn bà. Người đàn ông không có chuyện như vậy. Thành cái người đàn bà là thích yêu đương, người đàn ông chỉ thích yêu thôi. Cô này không hiểu. Bởi vậy kể chuyện mấy cái bà nó chán dễ sợ, không hiểu được cái thâm ý của thầy. vẫn ngồi. Có gì? Okay, cô nói đúng. Okay, any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Kính bạch thầy có cái pháp giảng sanh mà ví dụ mà cho cái người đó muốn đi giảng sanh sớm hơn được không thầy? Cái gì cũng tùy cái lòng thành tâm của gì. Tôi đùa. Bây giờ thương lượng với tôi chán dễ sợ. Các bạn, tôi đủ chuyện. Đòi cam đoan, đi cho chắc, thầy phải cam đoan cho con đi được chứ đừng có phí thì giờ của con. Xong rồi cam đoan cho cháu con đi được này. Nó 2 tuổi rồi, cho nó đi được không thầy? Xong bây giờ ngài cũng nói là nếu như thầy mà không cam đoan con, thầy cam đoan là vừa phải thôi. Đi sớm đi muộn nhầm gì. Mình chỉ nói cái kiếp này đi được là chắc là ngon quá rồi, còn đòi gì nữa. Thì bây giờ chưa đi, mình cứ vui chơi đi. Nhiều khi thầy đi trước rồi sao ai tại bữa đó thầy nói nha, gì thầy muốn đào tạo người thì nếu mà sợ mà tôi đi trước mà không kịp thì phải giúp tôi đào tạo người thôi. Đó phải có cái phải làm cái gì chứ đâu ngồi đó bắt tôi làm hết. Trước mai tôi dạy vậy, tôi đâu có dạy như cái vị tưởng vậy đó. Cái tưởng tôi khờ lắm hả? Cái gì đưa cho thầy gánh hả? Thầy đâu có gánh đâu. Thầy hứng thầy gánh, thầy không hứng thầy đuổi đi à. Thầy bốc đồng lắm. Không có dạy đó cô. Đó. Mấy quý vị là còn o bế còn đỡ cái nọ. Thầy nói tôi không nợ cái gì hết, tôi không làm. Không có dạy đâu. Ôm làm gì? Tôi đã xuất gia, tôi là không có gì hết, tôi sao tôi ôm cái gì làm gì? Hả? Hương nghĩ lại chứ coi. Ôm làm gì? Mình là pháp xã mà tội gì ôm?
thì không có công đòi hưởng hoài đâu có được, vừa phải thôi. Okay. She has a lot of questions. This woman, she wants guarantee. She wants some kind of guarantee. That's all she wants out of life. I ain't got no guarantee. Okay. Any final question? Ai thắc mắc gì khác không? No questions? Okay. Không có thắc mắc thì mình ngừng lại ở đây. Huh? Okay, then we stop here. I just want you to know, quý vị phải nhớ như vậy này. The Dharma is very, very embracing. Cái pháp nó rộng lắm. Okay. The rebirth Dharma is completely non-discriminatory. Cái pháp vãng sanh này nó không có phân biệt. Okay. Nó không cần phân biệt cái gì là Phật tử là không Phật tử. It does not discriminate whether you're Buddhist or you're non-Buddhist. Does not discriminate whether you're a woman or a man. Không phân biệt cái gì là nam là nữ. Does not discriminate you're young or old. Không cần cái biệt trẻ là già. Okay. Does not require you to cultivate. Không bắt cái vị tu nữa. Nó thoải mái như vậy đó. Okay. You don't have to cultivate. That's a beautiful Amitabha's Buddha và Dharma is. Thành cái pháp vãng sanh ngày A Di Đà Phật đó, nó cực kỳ quý. Hoàn toàn không có điều kiện gì, không có đòi hỏi cái gì. They require you of nothing of you. Yes. But it requires sincerity. I'm talking about Amitabha's Dharma. My Dharma is different. Each master has his own particular Dharma. Thành ông này cũng ước hỏi như vậy, đòi hỏi cái sự lòng thành tâm. Tôi nói ngài A Di Đà Phật đâu có đòi cái vị thành tâm đâu. Okay. Tôi đòi cái vị thành tâm. Okay. Mỗi cái người thầy họ đem cái pháp khác nhau tới cái đất này. Okay. Thành ra mình một cái như ngài Tiến Hóa thì ngài đem cái pháp ngài tới. For example, my teacher, he brought the Mahayana here because he wants to train people. Ngài Tiến Hóa, ngài đem cái pháp đại thừa tới tại ngài muốn truyền bá cái pháp đại thừa. Okay? His emphasis is to propagate Mahayana. Cái việc của ngài Tiến Hóa là ngài truyền cái pháp đại thừa cho cái xứ này. And he did that beautifully. Và ngài thành công rất là lớn. He trained such high level cultivators. Ngài đã tạo rất nhiều người đệ tử của ngài trình độ cao lắm, rất là cao. Thành công của ngài Tiến Hóa rất là lớn. Okay. He neglected the Pure Land. Ngài lơ là cái pháp vãng sanh. And that the proof is in his own disciples. Đệ tử của ngài đó. Cái pháp vãng sanh đó mà đệ tử của ngài áp dụng đó, nó chưa tới nơi tới chốn. The rebirth Dharma and his disciples applied is not complete yet. That's why two lifetimes. Cái pháp họ 2 kiếp. Cái trước mắt tôi là 2 kiếp. 2 đời là xong. Hy vọng 2 đời là xong. Chưa tới 1 đời, tôi nói chưa tròn. Okay. So
And I stumble on this dharma, and I realize that I would repay my teacher's kindness by rounding out what he left behind him. Thành tôi muốn trả ơn thầy tôi bằng cách là tôi làm nó tròn, nó đắp cái khuyết của ông, là cái pháp tịnh độ ông chưa truyền hết. Thành ra tôi muốn đem một cái phương diện về cái pháp đại thừa mà ông thầy tôi ông chưa có thì giờ ông dạy nữa. Okay, so what I did to repay my teacher's kindness, because let me tell you, I'm most grateful to my teacher. I cannot do enough to repay his kindness. Tôi nói cái vị nghe, tâm của tôi là tôi nhớ ơn thầy tôi dễ sợ. Tôi nhớ ơn thầy tôi đã dạy tôi, đã giúp đỡ tôi trong mười mấy năm trời này. Ok, ơn đó tôi không cách nào tôi trả nổi hết. Tôi trả bằng cách nào bây giờ? Tôi trả bằng cách là tôi biết cái nguyện vọng của thầy tôi là đem cái pháp đại thừa tới cái xứ này, mà tôi thấy cái pháp tịnh độ của thầy tôi nó chưa đủ, thành tôi đem cái pháp tịnh độ ra để tôi đắp vào cái pháp của ngài. Thành ra cái pháp đại thừa ngài bây giờ nó tròn. Okay, so now his dharma is complete. He has secret. He has, ông có cái mật tông này, bên mật tông ông dữ lắm. For example, his secret dharma is one of the best. Cái bên cái mật tông ngài Tiến Hóa, đệ tử ngài Tiến Hóa cực kỳ cao. He have teachings. Cái giáo lý ngài Tiến Hóa là một cái kho tàng của giáo lý bên đó, họ hiểu kinh điển họ rất là cao. Okay? They have precepts. Họ có cái pháp giới, cái giới pháp họ. Okay? Là cái giới thể của ngài Tiến Hóa truyền đó cực kỳ cao hơn tất cả những cái chùa, cao hơn cái chùa này nữa. I will tell you the precept substance is higher than ours, supposedly. Okay? Number 4, the chan skills are extremely high. Cái thiền của họ cũng rất là cao. Cái duy nhất mà họ yếu là tịnh độ họ không yếu thôi. Mình đắp cho họ. Để làm cái gì? Để tôi trả lại cái ơn ông thầy thôi. Chừng đó thôi. Thành cái pháp tịnh độ của thầy tôi ở xứ này nó có rồi. Cái pháp đại thừa của ông thầy tôi đem tới xứ này bây giờ nó đầy rồi, nó đầy đủ rồi, không thiếu gì hết. Muốn tới Vạn Thành, muốn tới mình tới mình, sao chỗ nào cũng được. Tới khi nó chậm hơn tí. Okay. So they go to the RMBA, slightly lower, but still damn good quality, you ask me. The best. Yes? The first thing you said, the secret dharma? Yeah, the tantric dharma. They're far better than Tibetan. Tibetans are nothing. Tibetans are children. Okay? No comparison. Tibetans, no comparison to my teacher's tantric dharma. The attainment of these guys is incredible. The Chan Dharma that DRBA has is far better than any Zen teacher in Japan right here. Far better. Bar none. Okay? So they have superior dharmas. The only weakness, Pure Land. They're not that good. If you ask me, they're not. Ok, ai thắc mắc gì khác không? Yes. Thầy thì nói là có một việc đó là không cần tu, vậy thì thầy có ý gì để dạy không? Chứ con không cần tu là sao? Như cái có nhiều người ta không có căn cơ tu. Pháp tịnh độ vẫn giúp họ được như thường. Những cái pháp kia, cái pháp mật tông này, cái pháp thiền này, cái pháp giáo này, cái pháp giới này đều phải tu mới hưởng được. Pháp tịnh độ không cần tu. Nó dễ sợ như vậy.
Như coi cái kẹt phải biết thỉnh, không thỉnh ráng chịu. Đâu có dễ vậy. Phải có điều kiện hết chứ. Mỗi pháp có cái điều kiện của pháp. Cái điều kiện kia, điều kiện này nó khó hơn nhiều. Mình phải tu mới hưởng được. Nên Tịnh độ không cần tu, đều phải cần thỉnh mới được hưởng. mỗi có nó có cái ngặt của nó. So the question is that it says our Pure Land Dharma you don't need to cultivate, and yet you still take advantage of it. Yes, you can. You look at this: the Chan school, the Vinaya school, the teaching school, the tantric school. For you to take advantage of those, you need to cultivate. Pure Land, you don't need to cultivate. The objection is that, but you need to request for it. Yes, of course. You don't request for it, your problem. So each Dharma has its quirk. When you think about the requesting for it is a lot easier, at least on the surface, than to cultivate. Yes? Request with sincerity. It's not just any request. Yeah, you can throw money and see what happens. See how much money you have. Okay. Thành cái thỉnh là thỉnh phải biết cách thỉnh, phải có cái thành tâm thỉnh trong đó. Tôi cười, tôi nói phải thử đưa tiền thử bao nhiêu, có người biết có bị bao nhiêu tiền mà đòi. Okay, anything else? Why are you thinking so hard? What's troubling you, my friend? My American singing friend. I'm singing in the rain. What's troubling you? You think too much. Think too much. I'm just talking. I don't mean what I say. You know that. I do know that. I apologize. Very fast. I apologize. Want me to apologize? I apologize. Poor Mel, he could not forgive me. Now he's so sure. Why should he? Well, you know, his problem is that too arrogant, too insincere. You have to realize that a teacher teaches you because he's doing you a favor. You're not doing your teacher any favor by learning from your teacher, like most of you Caucasians seem to believe. See, Buddhism is kind of a weird system, especially on our side, where we don't charge anything. Therefore, you have no chance to make any demands on us. You guys don't understand. I could easily charge you $25 per session here. I know a lot of my colleagues do that. Quý vị đừng quý vị tới cái chùa này, quý vị cẩn thận, tại vì chúng tôi không có đụng tiền như quý vị hết, quý vị không có quyền đòi chúng tôi cái gì hết á. Chứ mấy cái người thầy khác nó bắt quý vị trả 25 đồng cứ vào ngồi nghe thầy giảng 25 đồng, có nghĩa là sao? Ông thầy nợ quý vị. Đúng không? Cái Phật giáo Đại thừa mình á, mình được dạy tại mình xứng đáng được dạy, chứ không phải là người thầy nợ mình, người thầy phải dạy mình. Remember, mình Mahayana, you are taught because you deserve to be taught, not the other way around. Not because the teacher owes you, therefore he must teach you. Forget it. If the teacher owes you, the teaching he gives you is polluted. Nếu người thầy mà nợ quý vị á, thì cái mà họ dạy quý vị á là cái đồ cặn bã. Okay?
You see, most people don't understand that. You know, I know some of my colleagues they speak Dharma very well. They charge $25 for you to come in and listen to a lecture, sutra lecture, and could it be in the forms of you supporting the Mahayana, you planning your blessings? It's a big no for me. Okay? Because when it's free, I can throw any kind of test I feel like at you. Tại sao mình giữ cái pháp đó miễn phí? Tại vì mình miễn phí như vậy, cái thử thách nó mới rộng hơn. Okay? All right. So that's why we don't we don't smile when we do chant. Thành chúng tôi không có mỉm cười khi mà thiền. We don't rub our bodies when you exit chant. Tôi ngồi không có xoa cái người sau khi mà xuất thiền. We don't imitate buffaloes or elephants. Chúng tôi không có dạy cái việc làm voi hay làm trâu. Okay? We teach you Mahayana. Tôi dạy cái vị đại thừa, thiền đại thừa, chứ không dạy những đồ trâu bò. I always chuckle when I see these methods. Tôi gan mấy cái chuyện tôi cứ cười hoài. Cả trăm cả ngàn người tới học gì? Học làm bò, học làm ngựa, học làm khỉ. Thousands of people pay money to learn how to be a buffalo or stand like an elephant. What kind of Mahayana is this? Tôi nghe mấy chuyện tôi cứ cười hoài. Ủa, có nhiều sư cô tới về kể tôi trở thành công lớn dễ sợ lắm, họ tới học làm con voi. tôi cứ gãi đầu hoài. Ủa, cái pháp đại thừa sao nó kỳ dữ? Tôi học mười mấy năm trời tôi chưa thấy cái pháp đại thừa nào mà dạy cái việc làm con voi hết. Tôi kiếm hoài không ra. Cười mà thiền mà biết cười làm cái gì?